quậy tưng bừng tại đám cưới của Miyu, tung loạt ảnh chưa chỉnh sửa gây sốt. Bí mật về nước dự đám cưới của Miyu nên Dư Lê Ngọc khiến nhiều người cười nghi ngã vì trò lầy lội. Tối 29 tháng 6, đám cưới của Miyu và thiếu gia Minh Đạt thu hút sự chú ý của truyền thông và đông đảo công chúng. Không chỉ đầu tư hoành tráng, bày trí xa hoa đúng chuẩn hào môn, đám cưới Miyu được ví như ngày hội thật sự bởi màn đổ bộ rần rần của dàn sao đình đám V-Biz, Trường Giang Nhã Phương Mai Phương Thúy, Quốc Trường Lan Khuê Sam Buka. Tuy nhiên, gây chú ý nhất chính là sự xuất hiện bất ngờ của Lan Ngọc. Ngọc nữ màn ảnh Việt đã bí mật về nước để góp mặt trong ngày trọng đại của Miyu. Sự xuất hiện của Lan Ngọc tại tiệc cưới khiến nhiều người không khỏi bất ngờ. Trên trang cá nhân, nữ diễn viên cũng liên tục cập nhật tình hình ăn cưới của mình. Lúc mới vào tiệc, Lan Ngọc xin bao nhiêu thì sau khi dùng tiệc, nữ diễn viên quậy bất chấp khiến cư dân mạng được phen cười nghi ngã. Theo đó, Lan Ngọc cho biết vì đã sai nên lừa chỉnh sửa ảnh, chụp phát đăng luôn. Thế là cư dân mạng được chiêm ngưỡng loạt ảnh không qua Photoshop của cô dâu chú rể trong ngày cưới. Không chỉ Miyu và Minh Đạt, loạt mỹ nhân V-Biz cũng trở thành nạn nhân của Lan Ngọc. Cụ thể, Lâm Vĩ Dạ, Sam Buka, Trương Quỳnh Anh, Sĩ Thanh bị nữ diễn viên chụp cận với những góc mặt mà khiến ai cũng phải động thổ. Mẹ hai con Sam cũng không thoát khỏi ống kính hung thần của Ninh Dương Lan Ngọc. Tạo kiểu hết mình, Buka nhận về cái kết hết hồn từ Ninh Dương Lan Ngọc. Ngay sau đó, họ chị em cũng đã có màn đáp trả Ninh Dương Lan Ngọc gây sốt. Trước khi kết thúc hôn lễ, cả hai vui vẻ quẩy cùng dàn khách mời và công khai trao nụ hôn say đắm. Miyu và Minh Đạt lan tỏa nguồn năng lượng hạnh phúc, được khen ngợi là cặp đôi tiên đồng ngọc nữ của V-Biz. Trong lúc cô dâu tiến lên lễ đường, chú rể Minh Đạt vẫn không ngăn được nước mắt. Miyu đã chọn cho mình chiếc váy đến từ thương hiệu đình đám ở Pháp để thực hiện nghi thức trong hôn lễ. Khi tiến lên lễ đường, Miyu cũng vô cùng xúc động. Trước quan khách, Miyu xúc động nói: "Em tin rằng trên thế gian rộng lớn này sẽ có một người đến bên em, đó chính là định mệnh. Và em đã gặp được anh trên con đường định mệnh đó." Sau hai chiếc váy lộng lẫy như công chúa, Miyu diện váy ngắn hơn để đi chào quan khách và chuẩn bị quẩy cùng hội bạn thân. Cặp đôi luôn nắm chặt tay và dành cho nhau ánh mắt âu yếm. Trong clip trọn vẹn khoảnh khắc Miyu bước vào lễ đường, có thể thấy chú rể Minh Đạt thể hiện rõ sự hồi hộp, xúc động lẫn nghẹn ngào. Ánh mắt nam thiếu gia một lòng hướng về Miyu. Người vợ, người bạn đời sẽ gắn bó với anh trong suốt chặng đường dài phía trước. Trên hành trình bước về chú rể, Miyu phát một đoạn ghi âm thể hiện cảm xúc khiến nhiều người phải rơi nước mắt. Cô dâu thổ lộ: "Em đã dành cả thanh xuân của mình để chờ đợi, chờ một người đủ hiểu, đủ thương để cùng mình vượt qua những sóng gió. Em tin tất cả cuộc gặp gỡ trên đời đều có sứ mệnh sắp đặt sẵn. Trước khi gặp anh, em không biết ngày nào hạnh phúc sẽ mỉm cười với mình. Em cứ bước đi trên con đường mình đã chọn. Em sẽ không dừng bước nếu chưa tìm được đúng người. Em vẫn tin vào định mệnh, tin vào sự kiên trì của con người. Em tin rằng giữa thế giới bao la rộng lớn này sẽ có một người đặc biệt dành riêng cho mình, đang ở đâu đó và chờ đến ngày hội ngộ cùng em. Cho đến ngày em gặp anh trên con tàu định mệnh đó, em nhận ra con đường mình đang đi, sự kiên nhẫn chờ đợi hạnh phúc của mình, tất cả lại đây được ở bên anh, một nửa của cuộc đời mình." Trong clip, lời thề nguyện của cặp đôi dành cho nhau cũng được hé lộ. Trước sự chứng kiến của bạn bè thân thiết, Minh Đạt tiết lộ lần đầu gặp Miyu ở du thuyền, anh đã nhận cô gái này chính là định mệnh, là mảnh ghép còn lại của mình. "Chiếc du thuyền đó đã làm tôi thực sự tin vào định mệnh. Ngay khoảnh khắc đó, gần như tôi cảm giác đây là mảnh ghép còn lại, không thể tin được cuối cùng mình đã tìm được người vợ của mình." Cảm ơn các bạn đã theo dõi tin tức của kênh Bật Mí News. Các bạn nhớ bấm like, share, subscribe để nhận tin tức hay mỗi ngày nhé. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.